Xin chào các bạn. Trong video hôm nay thì mình xin chia sẻ với các bạn một cách trồng rau muống rất là độc đáo nha các bạn. Đó là mình trồng ở trong cái đất bùn nha các bạn. Thì cái cách này thì nó cho năng suất cực khủng nha các bạn. Thì đây là những cái hạt rau muống mình đã ươm sẵn ở trong cái ly nhựa này nè các bạn, để cho nó nảy mầm. Xong rồi thì các bạn sẽ nhổ nó lên và chúng ta trồng vào trong cái chậu bùn nha các bạn. Đó, rồi mình sẽ cắm nó vào. Thì để mà các bạn cắm được như vậy thì cái bùn chúng ta nó phải mềm nha các bạn. Thì cái đất bùn này do mình lấy đất ở ngoài ruộng đó các bạn, về rồi mình ngâm. Các bạn đem đi ngâm khoảng 1 tuần lễ các bạn, cho đất nó rã ra hết, rồi các bạn sẽ khuấy nó như khuấy bột đó các bạn, để cho nó tan ra thành bột, giống như bột vậy đó các bạn. Rồi các bạn trồng, các bạn sẽ cắm vào nó rất là dễ nha các bạn. Vậy cái cây chúng ta nó sau này nó sẽ rất là tốt nha các bạn. Mình đã cắm xong xuống này các bạn. Trồng nó thì tương tự như là trồng sen vậy đó các bạn. Thì đây là những cái cây rau muống chúng ta đã được 1 tuần lễ nè các bạn. Thì bước tiếp theo là một cái bước rất là quan trọng nha các bạn. Thì bây giờ mình sẽ ngắt ngang nó nha các bạn, để cho nó ra những cái chồi. Sau này nó ra những cái chồi phía dưới gốc này nè các bạn, rồi nó sẽ phát triển lên, thì cây rau muống nó mới tốt hơn cái lứa đầu này nha các bạn. Đó, mình sẽ ngắt ngang như thế này. Mình thấy cái chậu rau muống của mình nó vẫn còn thưa các bạn. Thì bây giờ các bạn sẽ sử dụng những cái cây rau muống này các bạn. Cái này các bạn ăn cũng được nha các bạn, mà mình không có ăn. Mình cắm nó trở lại vào trong những cái chỗ thưa này nha các bạn, để sau này cái chậu chúng ta nó được nhiều rau hơn đó các bạn. Đó, các bạn cứ chọn cái nào thưa các bạn cắm vào. Sau này nó sẽ ra rễ và nó sẽ phát triển lên nha các bạn. Và đây là chậu rau muống của mình sau 1 tuần lễ tiếp theo nè các bạn. Này các bạn xem nè, nó phát triển rất là nhanh luôn á các bạn. Nó đâm chồi ra rồi nó lên cây như thế này. Đây là những cái chồi non của nó nè các bạn. Nó tốt hơn cái lứa đầu tiên rất là nhiều nha các bạn. Sau 5 ngày tiếp theo nè các bạn. Này các bạn xem nè, cây rau muống mình nó rất là non luôn á các bạn. Nó dày nữa các bạn, nó rất là nhiều rau luôn á các bạn. Cái năng suất của này thì nó cực khủng nữa các bạn. Và đặc biệt chúng ta có thể thu hoạch được nhiều lần nha các bạn. Thì bây giờ mình sẽ thu hoạch cho các bạn xem nha các bạn. Thì khi thu hoạch các bạn sẽ cắt ngang như thế này. Các bạn chừa lại cái phần gốc khoảng 5 cm nha các bạn, để cho những cái chồi nó đâm ra các bạn. Rồi chúng ta tiếp tục chúng ta bón phân, tưới nước cho nó, và nó sẽ phát triển tiếp tục nha các bạn. Rồi chúng ta thu hoạch tiếp. Này các bạn xem nè, những cái chồi sau này nó sẽ ra từ những cái gốc này nha các bạn. Nhà mình ít người cho nên mình không có thu hoạch hết, mình thu hoạch một nửa thôi nha các bạn. Mình chừa lại một nửa ở bên đây
Sau này nó bên đây nó lên thì mình sẽ cắt bên đây, mình sẽ cắt gối đầu hoài như thế đó các bạn. Cái này các bạn có thể thu hoạch, chúng ta cắt rất là nhiều đợt luôn nha các bạn. Này các bạn xem nè, rau muống rất là non luôn. Này các bạn, một tuần lễ sau khi mình thu hoạch rau muống xong rồi này các bạn, nó tiếp tục nó lên những cái chồi non này các bạn. Này các bạn xem nè, những cái chồi nó ra nhiều dữ lắm các bạn. Mình càng cắt thì nó càng ra luôn đó các bạn. Năm ngày tiếp theo này các bạn. Cái này mình đợi thêm 4 ngày nữa mình sẽ thu hoạch một lứa nữa nha các bạn. Thì các bạn xem video, nếu thấy hay thì các bạn cho mình một like để ủng hộ mình nha các bạn. Bạn nào chưa đăng ký kênh thì các bạn nhớ đăng ký kênh để theo dõi những video mới nhất tiếp theo của mình. Mình cảm ơn các bạn rất là nhiều. Này các bạn xem nè. Nó ra rất là nhiều chồi và cái cây nó rất là tốt luôn nha các bạn. Thì cái video của mình đến đây là kết thúc. Xin cảm ơn các bạn đã xem video. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn.